mà đã chụp thêm á. Nước nhanh bật phải trường này. Nè. Mò này chui món ăn nó có. Đó. Ôn rất là môn lá. Đưa nó đi. Con à, này hả đấy đó đây xe đây hoạn này đấy này đá lớn hạ đo hả mấy một cô vẫn đã biết bánh trưng này con bứt đoạn ạ. Phát tinh tật này.
จะต่อไปดูต่อต่อแม่นี่ต่อลิโก้นี่นะต่อเอเอาต่อดอกใบบ้าđó nó đã mơ mà tắt chứ ta nó muốn tình tực mà đã tình tực hả phải từ chuyện hiện chuyện này mình không khoan này có hoàn nhiều tận nhiều bị tao tình tực bị tao đấy không cục đây nó đã lươn tử nhận nè mà trôi năm đôi chu mau on linh mỏ nghĩa dari trong ngon là itu pada amban năng viện mà trộm ăn chơi bạn before 5:30 everybody has to be out. Vâng, ta ring này một.
lên mình có thế nào cái máy à nằm bụng còn này buồn thật này no lên thế nào mình thế nào bên này ê cho cha mơ on đi thôi nam mày Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. phụ nên Bye.
thôi chưa mong con Tiền phô biết ạ. Tiền phô mình làm cái này. Nó thích nhỉ. Vô tên không? Không một lại nữa. Ba